Sau khi tôi bị bắt nạt, người mẹ mắc chứng sợ xã hội, suốt ngày ở nhà của tôi đã đến trường để bênh vực tôi, nhưng lại bị phụ huynh của kẻ bắt nạt tức đến phát khóc. Người cha vốn mắc hội chứng siêu nam tính và kiêu ngạo của tôi sau khi biết chuyện đã nổi điên. Ngay tận thế của những kẻ bắt nạt đã đến. Vừa chuyển trường không lâu, tôi đã bị bắt nạt. Lý do là hát bao của trường đã gửi thư tình cho tôi, khiến những người ngưỡng mộ cậu ta biết được. Đã kéo tôi vào nhà vệ sinh, hắt cả người tôi ướt sũng và đánh tôi một trận tơi bời. Sau khi những kẻ bắt nạt rời đi, hát bao hứa ngôn đi tới. Nếu hôm nay em đồng ý làm bạn gái anh, thì đã không bị bắt nạt rồi. Anh nhất định sẽ bảo vệ em thật tốt. Mê mơn, cảm ơn anh. Anh hỏi em lần nữa, em có nguyện ý làm bạn gái anh không? Tôi lập tức hiểu ra, vụ bắt nạt lần này căn bản là do hứa ngôn chủ đạo. Tôi cố nhịn sự thôi thúc muốn tát cho hắn một cái. Bạn học Hứa, hiện tại tôi không có ý định yêu đương, chỉ muốn học hành cho tốt. Hừ, cô giả vờ thanh cao cái gì? Cô đừng có được voi đòi tiền. Anh đang nói gì vậy? Tôi đều nhìn thấy hết rồi. Cô là một đứa trẻ mồ côi, ăn uống dùng toàn đồ tốt nhất, mỗi ngày đều có xe sang đưa đón. Không phải bị bao nuôi thì là cái gì? Ai nói tôi là trẻ mồ côi? Hơn 2 tháng nay chưa từng thấy ba mẹ cô đến trường. Chuyện này còn chưa đủ nói lên vấn đề sao? Đó là bởi vì, ha ha, tôi cho anh 3 ngày để suy nghĩ. Nếu anh vẫn không đồng ý, tôi sẽ cho anh biết cái gì gọi là địa ngục. Nói xong, Hứa ngôn nghênh ngang bỏ đi. Trở về lớp, giáo viên chủ nhiệm thấy bộ dạng thảm hại của tôi, nhưng lại không hỏi gì cả. Những học sinh bắt nạt tôi nhà có chút tiền. Cô ta không muốn đắc tội, nhưng cô giáo không biết, nhà tôi quyền thế hơn nhà họ nhiều. Lý do ba mẹ tôi không bao giờ đến trường là vì ba tôi mắc hội chứng siêu nam tính và dễ nổi nóng. Mẹ tôi thì mắc chứng sợ xã hội và suốt ngày ở nhà. Ba tôi dành hết tình yêu cho mẹ tôi, chưa bao giờ quan tâm đến tôi. Nhưng tôi cũng không thiếu tình yêu. Ông bà nội tôi, ông bà ngoại và mẹ tôi đều rất yêu thương tôi. Còn về ba tôi cũng không ghét ông ấy. Một tổng tài bá đạo, cật lực kiếm tiền cho mẹ tôi tiêu. Mẹ tôi lại chuyển hết tiền cho tôi. Tôi mới 17 tuổi, đã có hàng tỷ tiền tiêu vặt. Khi tôi về đến nhà, mẹ tôi đang gọi điện thoại cho ba tôi, người đang đi công tác xa. Thấy tôi bộ dạng thảm hại bước vào cửa, sắc mặt hơi thay đổi. Con yêu, con làm sao vậy? Tôi kể cho mẹ nghe chuyện ở trường. Con yêu, ngày mai mẹ sẽ đến trường để làm rõ tin đồn cho con.